Liên Vũ xin mến chào tất cả các bạn cũng như các anh chị, đặc biệt là các cô chú và các cháu đang theo dõi livestream của Leon. Hôm nay thì không có gì hơn, Leon chỉ muốn gửi đến một bài hát mà Leon đã hứa với mọi người từ tuần trước, cũng như với một cái chia sẻ rất là mạnh cho một cái bài hát của Leon post trên YouTube, cũng như mới đây một cái album mới vừa ra, Chuyện tình không dĩ vãng, cũng được mọi người chia sẻ và view rất là nhiều. Cảm ơn mọi người, và cũng sẵn đây Leon xin cảm ơn tất cả đã thương yêu Leon, đặc biệt trong cái YouTube chính của Leon đã lên tới 12.000 lượt view, cũng như fan club, fanpage và trang cá nhân của Leon. Nếu mà các bạn cũng như những người yêu thương Leon mà chưa có vào được làm bạn với Leon thì mình follow, nhớ nha, mình vào với cái trang follow để cập nhật những bài hát cũng như những cái livestream 888 của Leon. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thì hôm nay hứa với mọi người thì Leon đến đây gửi đến mọi người một cái bài hát tấm ảnh không hồn, nhạc và lời của Hoài An xin gửi đến. Và trước khi Leon hát thì Leon xin đọc tên những người mà có thể nói là tương tác với Leon rất là nhiều trong suốt thời gian qua, cũng như yêu mến và động viên Leon và Andy rất là nhiều. Thì Leon xin cho Leon một chút thời gian để Leon gọi tên cũng như gửi lời tri ân đến cho mọi người nha. Đây là một cái share mà bài hát Xin Hãy Quên Anh. Thì cái lượt share Leon rất là ngạc nhiên và rất là thích. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và sau đó thì Leon xin đọc tên trong một cái message của mình đó. Mọi người cho Leon một chút thời gian nha. Đây là có thể nói rằng là trong một cái thời gian rất ư là ngắn mà Leon được mọi người yêu thương cũng như mọi người chia sẻ bài của Leon trên cộng đồng mạng, làm cho Leon rất là nôn nao cũng như háo hức được đến phòng thu, được hát để gửi đến cho tất cả mọi người về những bài hát mà có một cái tâm, một cái ý rất là sâu sắc về tình bạn cũng như về tình đời. Cảm ơn mọi người. Thì thật nhiều khi mà mình bị rối quá cái mình cũng không biết mình đi tới, mình làm mình không biết nó nằm đâu luôn. Để Leon xem nha. Hôm nay thì Leon có hứa là Leon sẽ đọc tên cũng như nhắn cho mọi người ai đó yêu thương Leon, cũng như có vài lần thả tim share bài mà Leon không có đọc được, cũng như không có thời gian quên đó. Thì mọi người đừng có buồn, cũng như cho Leon chút thời gian nha. Bây giờ thì để Leon cảm ơn mọi người. Thì hôm bữa Leon có hứa là Leon đến phòng thu để hát một cái bài hát mà Leon rất ư là tâm đắc, cũng như khi mà Leon nói tên bài hát thôi thì mọi người yêu thương cũng như cộng đồng mạng rất là nôn nao, cũng như muốn Leon vào phòng thu để thu cái bài hát này. Nhưng mà vì thứ nhất, khi mà Leon vào làm việc với Huỳnh Nhật Tân thì cái phối nhạc nó không có như ý lắm. Thì hôm nay Leon một lần nữa vào phòng thu và sẽ gửi đến mọi người một bài hát Tấm Ảnh Không Hồn của Hoài An. Và trước hết Leon xin đọc tên của nhóm fans mà Leon có vài lần bỏ quên, thì xin mọi người đừng có buồn nha. Đây là Thủy Úc, Nguyễn Thị Kim Thành, Trần Lan, Cung Nguyễn, Thấm Ngô, Nhung Phạm, Lý Xuân Kiều, Nguyễn Thảo, Putin Nguyễn, Lan Ngọc, Thanh Thị Bùi, Chị Tư, Thảo Châu, Nguyễn Mười, Việt Hương, Nguyễn Thanh, Phan Thị Mơ, Trần Thúy Phượng, Ngân Ngân, Nguyệt Ánh,
Phạm Hương, Ngọc Nguyễn và Ngọc Huyền. Cảm ơn mọi người, đây là một trong cái list nhỏ nhỏ. Và sau đó Leon còn rất là nhiều, như Nga Lâm, Chloe Trình Love, Hà Thu, chị Sen Trắng, Bảo Uyên, Thanh Hải Trần, Lily Phượng Diễm, Thủy Ngọc, Liêm Võ, Võ Lan, Nguyễn Hùng Anh, Mỹ Anh Lam, Diệu Tâm, Kiều Dung, Hiền Lê, Bạch Dung, Trần Thu Hương, Neri, Nhật Nhung, Thi Nguyễn, Cường Vân, Nguyễn Tuyền, Đào Thu Hiền, Cô Úc Cà Phê, Ánh Nguyễn, Trần Dũng, Bo Nguyễn, Michelle, Nguyễn Khánh, Thu Thảo, Mạc Thanh Nga, Bùi Mỹ Xuyên, Hoài Lê, Hồng Lý, Ánh Đoàn, Diệp Chi Vũ, Trần Diễm, Bo Nguyễn, Nguyễn Bình, chị Mùi, Ngọc Liên, Ngọc Lư, đặc biệt là ban quản trị của Leon cũng như đồng giao tại Việt Nam, Hoàng Huê, Kiều Trang, Nguyên Võ, Sài Gòn Love, Lana Huỳnh, Nguyễn Nga, Ngân Lê, Tùng Lê, Kim Loan, Trần Kim Kỳ, Nguyễn Thảo, Hồng Nga, Khánh Ly, Nguyễn Mai, Hoa Thiên Lý, Samo Ngô, Nguyễn Thanh Vi, Diễm Châu, Đêm Trần, Hoa Đinh, Mai Nguyễn, Trung Gia Hạo, Yên Loan, Ngọc Nhung, Loan Trần, Trà Mỹ, Thùy Dương, Sanh Hạnh, Hằng Phạm, Trần Cô, Khang Nguyễn, Hồ Nguyễn, Bia Ngọc, Hà Đặng, Hà Huỳnh Hương, Hà Hiền, chị Cúc Lê, Linh Linh, Võ Văn Lợi, Nguyễn Dung, Dung Quang, Nguyễn Lan, Thúy Trần, Nguyễn Thảo, Thị Thanh, Hồng Nguyễn, Ngọc Tuyến, Công Trần, Hiền Đinh, Khánh Trương, hello chị, Vi Thanh Phan, chị Phan Thị Vi Thanh, hello chị, sorry bữa nay em mới nhớ đọc tên chị nha, Tài Lê, Nguyễn Linh, Ngân Kim, Nguyễn Loan, Lan Thanh, Tạ Loan Loan, Thượng Tâm, Nguyễn Xuân Thủy, Đào Dũng, Thu Nguyễn, Nguyễn Hằng, chị Xuân Đinh, hello chị, Hoa Vũ, Mạc Thanh Nga, Phan Thị Thu Hiền, hello Viên Đinh, Phan Thị Thu Hiền, Cô Đơn, Hoa Hồng, Lý Lý, Trần Mai, Vi Nguyễn, Phương Kiều, Chu Châu, Thanh Xuân, Thu Chè, Nguyên Nguyễn và Hạnh Phạm, CC, Khang Trương, hello con, Cẩm Thạch Nguyễn và Trần Ngọt, Trung Vũ, Tuấn Kim. Và một chút xíu nữa Leon sẽ đọc tiếp nha. Và bây giờ mình trở vô với cái bài nhạc mà Leon hứa với mọi người là Leon sẽ gửi đến cho mọi người hôm nay. Bởi vì mọi người share cái bài Hãy Quên Anh của Leon, cũng như một cái video về cái album mà Leon mới vừa được phát hành, cũng như được up trên YouTube là Chuyện Tình Không Dĩ Vãng, được mọi người view cũng như share rất là nhiều. Cảm ơn mọi người. Bây giờ mình vô nhạc. Cảm ơn anh Tân. Và bây giờ mình vào với bài hát nha anh Tân nha. Ok, rồi mình chơi nha. Yeah. Tôi ngõ về cuối trời, tay ôm kỷ vật tình yêu giữa tôi với người, chỉ còn sót lại tấm hình dình giữ được thôi. Hình hài này giết lần tôi cũng bởi lời thề non én xuống, trong nét mặt nhớ người hôm đi còn gặp nỉ non suốt đêm những lời nào là nói tặng tâm hình để bớt lẻ loi, rồi còn thề thốt đầu môi yêu chỉ có mình tôi suốt đời. Từ khi tôi yêu người chân trời góc biển ngược xuôi, thay hình thay mặt để tôi chia sẻ những khi buồn vui, ước vọng cùng người nên đôi bây giờ tan thành mây khói, vẫn còn tổn thờ bóng không hồn.
tay hứng trọn mối sầu, đeo theo hình ảnh người tôi chót yêu qua nhiều. Vài lần muốn hủy tâm hình mà có được đâu, vì tình người khắc đậm sâu, quên thật khó người yêu lúc đầu. Đặc biệt là sáng nay Leon cũng xin cảm ơn fan club của Leon với một cái lượng member rất là ưng ý. Xin cảm ơn và cảm ơn 888 nha. Chào. Tôi ngõ về cuối trời, tay ôm kỷ vật tình yêu giữa tôi với người. Chỉ còn xót lại tâm hình dình giữ được thôi. Hình hài này giết lần tôi cũng bởi lời thề non em xuống. Trong nét mặt nhớ người hôm đi còn gặp nỉ non suốt đêm những lời. Nào là nói tặng tâm hình để bớt lẻ loi, rồi còn thề thốt đầu môi yêu chỉ có mình tôi suốt đời. Từ khi tôi yêu người, chân trời góc biển ngược xuôi thay hình thay mặt để tôi chia sẻ những khi buồn vui. Ước vọng cùng người nên đôi bây giờ tan thành mây khói, vẫn còn tổn thờ bóng không hồn. Tay hứng trọn mối sầu, đeo theo hình ảnh người tôi chót yêu qua nhiều. Vài lần muốn hủy tâm hình mà có được đâu, vì tình người khắc đậm sâu, quên thật khó người yêu lúc đầu. Vì tình người khắc đậm sâu, quên thật khó người yêu lúc đầu. Xin cảm ơn phòng thu của anh Huỳnh Nhật Tân, cũng như một lần nữa Leon xin cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn sorry mọi người là Leon đang livestream mà có phone vô. Thì Leon xin cảm ơn đặc biệt là fan club của Leon với một cái lượng member như Leon đã nói rất là nhiều. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thì Leon không quên cảm ơn Kim Thoa, là Trang Trang, Sen Trắng, và Thúy Phượng, rồi Kiều Oanh, Thúy Kiều, Đào Thu Hiền, John Deere, để Leon coi, Trần Diễm, Nguyễn Rose, Trinh Tăng, Thắm Ngô, Dũng My, rồi còn Keo Ki Bùi, Keo Ki Bùi, Mũi Mũi, Nhị Hà, Miss P Đăng, Nguyệt Ánh, Gia Hân, Trần Kim Lớn, Lý Xuân Kiều, Nguyễn Chí Hùng, Thúy Nguyễn, Nguyễn Rose, để Leon coi, Viên Đinh, Trần Thị Điệp, Hương Nguyễn, Diệp Chi Vũ, Hồng Lê, rất là nhiều, Hiền Lê cũng như Bo, chị Kim Quê ở bên Đức, rồi Kiều Oanh, rất là nhiều người đã yêu mến Leon cũng như giúp Leon post rất là nhiều thơ cũng như bài hát trên cái fan club của Leon để cho mọi người yêu thương Leon có một chút xíu tin tức cũng như cái gì đó cập nhật về Leon. Thì sẵn đây Leon xin cảm ơn mọi người rất là nhiều. Mỗi sáng mà Leon mở Facebook lên thì Leon vui lắm, bởi vì thấy là mọi người cứ úp những bài hát của Leon, làm những bài thơ nói về Leon cũng như mông lung khi mà Leon chụp hình
bông hoa cây cỏ, rồi những cái selfie thì không có gì hơn. Leon cảm ơn mọi người nhiều lắm. Trúc Ly cũng có nè, rồi Nguyễn Phương, Ái Nguyễn cũng có. Để Leon coi còn ai nữa nha, Leon đọc thêm vài tên nữa nha. Hiền Lê Leon đọc rồi ha, Hằng Phan Leon cũng thấy nè, rồi Nguyễn Mai đúng không, Nguyễn Mai, Nguyễn Phương, Du Xuân Ca, Du Xuân Ca rất là nhiều, rồi Xuân Nguyễn, Vương Thủy Hoa Hường nữa, đúng rồi, Minh Dũng, Minh Dung chứ sorry Minh Dung, chị Tư, Trần Thị Điệp, Mỹ Tuyết, để Leon coi còn có thể nói là Vũ Quang, đúng rồi, Vũ Quang rất là nhiều. Rồi, có thể nói là Leon được rất là nhiều người post bài trên fan club, cũng như đặt thơ, viết thơ nói về Leon, về Andy, cũng như con gái của Leon là Chloe Trinh, thì cũng như mà có nhiều người cũng viết về mẹ của Leon nhiều lắm. Thì sẵn đây Leon xin gửi lời tri ân cũng như cảm ơn đến mọi người rất là nhiều đã cùng Leon chia sẻ trên fan club cũng như fan page của Leon, và đặc biệt là ban quản trị cũng như những người mà cùng giúp Leon giống như củng cố cũng như quảng bá lại cái fan page cũng như fan club được ngày càng đẹp hơn. Cảm ơn mọi người, xin chào mọi người nha, cảm ơn, thương mọi người rất nhiều, bye.